Trưa ngày 10 tháng 10, mưa lớn gây ngập ở hầu hết các khu vực thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Theo ghi nhận, tuyến đường vào thôn Phú Sơn 2, nhiều khu vực nước đã dâng đến đầu gối. Người dân tụ tập tại khu nuôi cá thuộc thôn Phú Sơn 1, Phú Sơn 2 để vớt cá, nhưng số cá không còn bao nhiêu. Anh Trần Văn Cảnh, sinh năm 1992, trú thôn Phú Sơn 2 cho biết, đã đầu tư gần chục triệu đồng cho khu hồ cá, nhưng chỉ sau mấy tiếng bị ngập nước, toàn bộ số cá trê, cá ba sa không cánh mà bay, thiệt hại 50-60 triệu đồng mỗi ao. Anh Phan Công Thọ, thôn Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang cho biết, mặc dù đã được thông báo trước từ tối qua, nhưng mưa lớn nước ngập nhanh, mấy anh em trong nhà cố sức để vớt nhưng chỉ cứu được một ao cá trên tổng số 3 ao. Ông Nguyễn Kế Hiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang cho hay, mưa lớn đã khiến gần 47,3 hectare nuôi trồng thủy sản thiệt hại hàng chục tỷ đồng.